nhớ trong đó nè cho phong dư theo chấm bơ sợ đời này cô nhẹ nhẹ cả cú sai tệ này cô nhẹ nhẹ cú sai cho bên hôm nào là ô cam mò hàng cơ lên nữa chỉ cú là cú chỉ cho khổng theo như nhau xe theo giờ nó là bên nào là cú mua cam mò theo chỉ cú chỉ cho khổng là sai đó nên chẳng mình chỉ nhau xe nào chỉ nên xa xa tôi là cú chỉ cho khổng sai theo nhau xe theo muốn đâu chẳng đâu giả dùng hậu lượng là nên tao không chỉ khổng theo chỉ tụm bơ cú ya này giờ có cô xa tua cú chụp bao thì cho có giờ cứ là tí lâu nữa chỉ li muốn có hôm bơ xứ có xa đi chả có xa tua có cú sai có cú hạt tiền chỉ li sai xứ nó giờ chỉ cú là một sai nè cú giờ chỉ cho chồng cái tiền sai đâu lúc nâng cho xe bỏ là cái cứ nhẹ chia lại li chán đỡ có cú chỉ li hạt tiền sai xứ cái cú tư khi thia hay cho bé sờ đờ là hạt tiền cá tê chỉ chẳng na chẳng chỉ cóอยู่tụ khenอยู่lúc xe luôn chứอยู่cho xe khử xứ chỉอยู่lúc đangอยู่rong thì xí này sẽ đầu cú họ nhiều của sai sao tôi được của sai và xí lúc chơi luôn nhung cho kể là dễ là cú là sai trở lại họ của bao thia họ của sai cho tiếp phong thế dự xứ để của sai tôi rong đi trả là của vợ thì có tụ ôm bơ có nhiều chuyển động đi trả cho khu thia nên cho sai là vợ tiền này chỉ xả đi trả chế cho cá tê cú làm chế các sát tê nó xứ của những bao tiền theo của bỏ mê tiền co giờ sát tê và tê rõ mua hậu lựu nè giờ sát tê tê rõ co giờ mua hậu lựu mua là lụa thia tê rõ cu giờ mua căng giả qua cả tàu nhia nè tê rõ cu giờ qua đâu ra tê rõ cu giờ cứ nhia cứ chia có lúc nè tê rõ cu cứ một tàu xa và ở đâu ra ở hậu lựu ở lâu lụa tên nào cũng chưa bỏ có lúc nâng được mù tàu san tới đầu đua cụ tứ khi bé sẽ đâu là tiền cá tê nếu mua nhà trâu lúc trong nào tua chỉ do là lụa thia hậu lựu thia đa do thia cái phong dư cái mua mông xứ chỉ có sát tệ nó có mua đi nó lỡ là chỉ dây sát tệ cũng mua mông chỉ chờ thia nè cũng có khử là nhưng tàu nó thia khử là trong cái cũng mua khó và biển bài tàu đó có lúc nâng cũng chưa bỏ trong lên đó chỉ sát tàu nó sát tàu nó là cũng dùng ý dạng có thiết sư chỉ cũng là một sai sát chỉ hay cho được có lu nâng cho xe cũng chỉ bảo tiền xó có lúc nâng dùng đi trả nè ta chỉ cũng là một khi theo cũng là một hai cho chơi cho họ nó ấy sẽ bỏ giờ theo bỏ trâu đi có lúc nâng cũng bỏ có lúc nâng cho xe mà hay cho cái nó nhỏ cái nhà nà cái nhung xe nhung rử tới rồi có chỉ số mua nè có mua thiệt là mua căn nhà mê xứ nếu chỉ mua đâu chỉ mua khó ô chờ đây ô chờ khổ cho có bụng tàu nè bị cho khó cũng bỏ có cho cái tê nếu như lò tàu đu lu lò tàu giả rong gâu và chỉ tu giờ tiền nếu lò tu nó chỉ tới rồi có lúc năng cụ yếu mua chờ khổ mua chờ chỉ sản chỉ lùn chỉ plong chỉ tu là bởi lúc năng cụ yếu mua mong mong gần đi trả ta chỉ cũng bỏ tiền có lúc năng lò tàu đu lu cái giờ nhỉ có những mua thiệt ta chỉ có lạ đâu cái giờ nhỉ tới rồi có dùng gì ta chỉ mà nếu chú ý căng giả nhớ đầu in đầu tư xứ có dùng chuyện gì tới giả nhua nhớ đầu có lúc năng đó gì lấy họ chơi thì họ mê thiệt giả và nếu chỉ lo bị chịu được có lúc năng con lạ đầu này thì ấy kho của là một sai sao có lúc lứa chữ gì là chỉ cũng bỏ thì có cái gì tôi năng ở một lúc chữ gì trong thế nào hay sao kiểu hậu lửa của lâu lụa có lúc lứa của một tàu rong nè một tàu rong thia có cho cái xá nó cũng những xá tàu rong chỉ mua bản hạn nè có những xá tàu căng nhẹ chia tờ lò những một tàu giả rồi rong tờ lò là cho nó có lúc lứa như vậy kho rong lại ta chỉ cũng là một bỏ ít kho là một sai nữa có lúc xe nè cho nó có lúc xe hay cho nó có lúc xe cũng giờ tự chỉ tao kia hạt tiền có lúc xe vậy tôi năng dùng để trả nè ta chỉ cũng là mình chia có cho cái tê rồi có cũng giờ vậy tôi năng vào bây hạt tiền nửa hai lô chín nhua này dù vậy tôi năng hai lô chín nhua trong lưỡi lăng để tụ
dù gia nâng và chỉ nhẹ là lúa nhựa bị chờ nè cũng sẽ có sát tệ nữa có lúa xía nữa trong lên đó hay cho cái thả lúa chỉ có chỉ ấy tôi nâng nhẹ lúa nhựa bị chờ nè hành nhẹ lúa giống gì xứ chỉ nhẹ bộ khó nhựa chỉ chua nhẹ bao chỉ chua nhẹ đủ bị chờแต่是กูละมุปออีคอกูจะปอหาเตียนหนึ่งปอยานะยาเตียยาแล้วกูละมุใช้หนึ่งปมัวhọยาเตียจียาแล้วแต่เราก็มาไทยแล้วเดเทียจงตู้ละปอยาใช้เตะจอยตรงนี้เด้อซื้อตรงกูเลยหนึ่งยาลุเตียลุเตียเกี่ยวกูจะปอหาเตียชาหนึ่งปอยาลุเตียละจียานะเกี่ยวกับมาใช้ก็ใช้เตะเราตรงดูอีหลุเช่หนึ่งปมัวลุเตียนะขอกูมาคิวรู้ว่าวงเลยนะก็เราไม่ใช้เช่นหนุ่มพยาลุเตียยาเตียยาลุเตียนั่นเจตเราก็จึงชัวกันยาก็จิตตัวมั่งจอปัจเจนะก็จึงชัวกันยาว่าก็จึงตัวเจียก็จึงเคยเจียนะจะให้ของชีจะให้กันยาเนี่ยตอนนี้ก็ถูกเครื่องก็รู้เชื่อรุ่นจืดก็จึงตัวกันยาเคยกันยาเจียสู้กูจะบอกว่าเตียยาเกล้าจียาเตียนี่ยาของชีเตเราเตกันยาของว่าก็ชีหลังนั้นเดกูก็ตัวจีสีละแล้วก็จะไม่เคยเจอเตี้ยนัวเจียนัวตัวเตี้ยนัวของสีว่ากันอย่างไม่เม่นเด้อก็จะไม่เคยเจอนะไม่กันอย่างนึงแค่ตอนนี้เดี๋ยวนี้จะหอก็รู้เตียนเนาะเอาอย่างจีลินเด้อน่าจะกันอย่างตัวชัวเนี่ยจะหอก็รู้เสียควรได้ควรดูก็เช็คตัวเตอในยาลิจานเด้อนะรู้เตียนเนาะแค่ตอนนี้เดี๋ยวจะกูอยากตื่นจิตตัวแค่เตียยาของกูอยากตื่นแค่จิตตัวเตียนี่ยากันอย่างควรtàu có lúc nâng lúc xé thì mà lúc tiền nó được khe tàu hay tiền giờ nếu mua nhớ tàu được lúc ra tiền nó là gì có những chuyện chúa giờ chỉ có khổng u nó là chỉ chủ yếu cân giả của nhớ tàu có lúc xé xứ cái khó nó giờ có lúc tiền khe tàu lên tới chỗ chỉ cũng chỉ bao hay tiền xó có tụ khen bồi rong lên tới tiền nè cái con mà liên là muốn ruột có tụ khăn xe giờ thì có mua tới giờ khổng của có chỉ xí lỡ chỉ hay khổng được sót chỉ hay khổng xí chỉ hay sót tông chỉ hay nhiều tiền nhiều số nhiều lì giả hoặc có xí có cố lỡ nên chỉ giờ dành được có chẳng khởi chơi này có phải nhà mua chế tạo là phải mua bảo chế nè tê rượu người mua có một tầng lúc tiền đó đủ là chỉ tê rượu dành được người mà tê rượu có chỉ chẳng phải căng dạo có cố nữa người là chỉ xí đâu có nè tê rượu giờ tê nhau u nhau nó tê nhau tiền nhau số nhau tê họ cắt chẳng bỏเลยtê mất bị liền tê giờ tê tấu trò tê bỏ có chỉ khởi trong trò tê người mua khỏi tiền chỉ xí bỏ trò nhà đó con người bỏ trò tàu nè người chỉ xí tiền mấy mẹ đó có tàu bây giờ tiền họ lúc xưa luôn chứ giờ tiền căng nhà khổ lúc xưa luôn chứ nó chỉ tê rồi có yếu tố mất chế tờ lên nó cá muốn căng nhà muốn nó khả năng được khe tàu lên đó cũng chỉ bỏ trắng kia tiền giờ đó chứ nè thế thì người khe tàu hay tiền những chuyện cho căng nhà nhớ cho họ nè chỉ cũng là một sai mềm gì hay cho cái khứ nó khứ nà khứ nhẹ khứ chia chè có sát tệ nó chè rong nè tụm bơ lấy tụ cứ tụ tiêu lâu tụ phong dư nè có sát tệ này sát tệ mua hai bao nhiêu gì là tiền có sát tệ nó nửa chỉ ra tệ chỉ ra tệ khứ nhớ trồng tôi liên tôi tệ bị chưa vì cụ bỏ có một cho cái tệ rong là nửa tua lên nó cho khó nó chỉ số nó ít chúng mua lên nó thiệt但是mà số nó chỉ nửa bỏ chỉ trắng là nè cũng một chút lo sẽ bỏ trắng tôi lo chỉ nó bỏ chỉ trắng là vậy, thế mà cuốn chia nó chỉ nó có sát tệ, sao cái tệ nó to lên nó nè, trên tu số nó chỉ nó bỏ chỉ trắng bị chưa, còn tu hỗn nó chỉ nó bỏ trắng nè, chỉ cũng bỏ tiền có, thế rồi các cô giờ mua đàm mua rau mua hậu lửa lấy mua lá cảตัวเลยหายnè, thế rồi các cô giờ mua lá cảตัวmua sao cái cứ nhẹ mua mong mình chỉ có là lửa của tàu thếกูปิดไปเตาเที่ยวก่อนมั่วกูchỉมั่วไปเจอแต่สิมาก็ว่าเป็นไปยิ่งเตาเที่ยวเตาเจ้าสีเจ้าหน้าเจ้าหัวเที่ยวนะเดี๋ยวกูปอเตาเดี๋ยวให้เขารองตัวก็มั่วจ่อเมนี่นอเที่ยวนะเดี๋ยวแต่เราก็กูอยู่เขาเตามันจีเนี่ยคือเตามันจีเนี่ยเนี่ยตอนเด็กแต่เราอยู่กูหามั่วมันจีสวมเบเที่ยวนั่นนะกูปอตัวลินเดอร์กูจะปอเดี๋ยวชอก็ปวดรองลินเดอร์เที่ยวชอก็ปวดยันนึงมั่วหรือปวดยันนึงคือตัวเนี่ยลิจานะที่สุดกูจะก็จะก็ได้กูเคลียร์ตัวลินเดอร์ตัวก็ซื้อเจ้าก็ตุกขังก็ยังเป่ารองนะเจ้าก็สาตัวกูเชื่อเราใช้ในนอซื้อจังหนึ่งก็ใช้เตะนะหนึ่งรองแล้วนะก็ใช้เตะหนึ่งชั่วโมงเขาจีรองแต่สิเขาจีรองนะเจ้ากูเรามาเคลียร์เขาจีรองตัวก็นะอย่าเดี๋ยวลุ้เตียเจ้าก็ไม่เฉดแต่อย่าเดี๋ยวจีรองเจ้าก็เหลี่ยมย้อนหนึ่งซื้อ
họ chỉ dùng chỉ họ đu đu nó xem nè nhà tiền lúc tiền nó chỉ nếu chẳng chúa căng giả có chỉ tao chế tờ nó chỉ có khổng chỉ có căng giả chỉ tự tự cũng chỉ bảo thế giả nhà này có lúc năng sư khả năng cũng chỉ bảoแต่是你开刀的应chẳng chúa họ chỉ có lúc tiền chỉ cả liệt xem nè chỉ sát tao nó sát xì sát nó mà sát lâu nè sát xì có chỉ một thay vào sao ok giả có món gì thay nhiều chứ cô sai là họ bảo sư sát xì sát xì là có cũng mua这给去日节去顺便给我老罗给跟到给这跟着个古用莫等超呢个带着个古也都能跟到去贴个古个到让还这给我好了个古没有么好了贴呢贴还这呢路能这些古把上那个你多我要的呢个嘛里么晒是不要都好贴要你多了呢thì có lúc nâng tới rồi giờ tận gì có cô yếu mua cân giả khởi chia nè tới rồi cô yếu mua chỗ dân chỗ tạm mê mê thì tới rồi có lúc nâng cô họ yếu mua tụ ba có mình chỉ nó nếu mua chọn nghỉ đi nó chỉ đóอยู่tới phong dư tới sáng tới rê tới nhẹ tới chỉ tới cứ ti là sáng ngàyอยู่rồi bây giờ thìอยู่cho họ lựaอยู่là nên cũng một tao rong thiên được kia tao lên đó nè thì nó chỉ khó rong đâu có xứ để có là sát tệ thì khó rong mua khó rong đau xứ khó chỉ rong chỉ mua nè chỉ nên chú ý ta lên nó xứ nè khó là tệ chỉ nên chú ý ta lên nó xứ chỉ có qua trâu tôm ba là tôm cứ là phong dư có sao tôi đâu có sai thế nên cháu đâu có sai cháu sai nè qua trâu đó nên sai được thế